Xin chào tất cả các bạn nhé. Trước đây mình có làm clip chia sẻ cái mẹo sâu chỉ qua cái kim rất là hay. Thì mình nhận được cái nhiều phản ánh là hơi khó thấy và đề xuất làm lại. Cho nên mình sẽ làm clip này để làm chậm hơn, cận cảnh hơn để các bạn xem. Thì trước tiên á, các bạn nên mua một cái kim lớn để về tập cho nó dễ hơn. Còn vô trực tiếp cái kim nhỏ thì rất là khó. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cái tập kim lớn nhé. Các bạn chú ý này, các cái sợi chỉ nó sẽ đi ngang qua cái vân tay. Do đó mình sẽ đặt cái kim thế này, rồi mình kéo qua kéo lại. Đó là cái chỉ nó đi qua này, chỉ nó xỏ qua rồi, thấy chưa? Rồi bây giờ mình sẽ làm kim nhỏ. Kim nhỏ các bạn cũng để vậy. Đây, không, mình sẽ để như vậy, rồi mình kéo qua kéo lại thôi các bạn. Kim nhỏ thì kéo tốc độ nó nhanh hơn một xíu thì nó sẽ qua. Này, nó qua rồi đó, thấy chưa? Rồi bây giờ mình sẽ quay siêu chậm để các bạn dễ hình dung nhé. Như vậy là thành công nhé các bạn. Rất là đơn giản và rất là dễ. Mình chúc các bạn tập thành công nhé. Rồi hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.